Hello các bạn, chào buổi sáng nha các bạn ơi. Mình đang đi từ hướng sân bay ra bên đường Phạm Văn Đồng nè. Giờ này là 6 giờ rưỡi rồi đó. Xe bắt đầu đông đúc lắm rồi. Để tí nữa chạy ra khỏi khu trung tâm á, cái mình bật lên quay tiếp cho các bạn nha. Hồi xưa nếu mà các bạn đi từ bến xe miền Đông á, thì nó sẽ đi ngang qua đây. Nếu đi về hướng Trơn Thành, Bình Phước nè, DT 743 rồi các bạn. Đang ở Phú Hòa, Thủ Dầu Một, Bình Dương nè. Sáng giờ mình đi chắc cũng được 1 tiếng rồi đó, 20 mấy 30 km rồi. Chắc kiếm chỗ ăn sáng, với lại mình còn uống mấy viên thuốc nữa các bạn. Chưa có hết bệnh nữa. Mình cũng chưa tìm được chỗ ăn sáng, với lại cũng mua thêm một ít nước suối luôn các bạn. Đây, mua mấy chai nước suối thôi. Mời các bạn. Đang ở Huỳnh Văn Lũy á, là đường DT 742 nha. Mình ăn nãy giờ được 15 phút rồi các bạn ơi. Mọi người nó phê phê, có buồn ngủ. Uống thuốc vô rồi nên mình uống có ngụm cà phê rồi không dám uống nhiều, sợ cà phê nó làm giảm hiệu quả của thuốc á. Mà thực sự là các bạn thấy là dù mệt, dù hơi buồn ngủ chăng nữa thì mỗi khi mà mình lên xe, mình bật cái bản đồ định vị cái điểm mình cần đi á, là mình cứ thế mình lên, mình ngồi, mình chạy thôi các bạn. Tập trung vô chạy, quan sát đường xung quanh. Nếu mà có suy nghĩ gì thì mình vẫn suy nghĩ các bạn, nhưng mà vẫn dành cái việc mà quan sát đường ra đó quan trọng hơn. Mình suy nghĩ miên man, có khi hồi nãy mình suy nghĩ về những cái con đường mà hồi xưa á các bạn, cách đây 10 năm, 15 năm, 20 30 năm mình đi á, thấy nó lay quay lẹ ghê luôn á. Giống như cái khu mình ở hồi đó là gần ngay Soái Kình Lâm. Không biết giờ cái tên này nói ra có bao nhiêu bạn biết được không nha. Bây giờ cái tên này nó đã thành một cái gì đó nó dĩ vãng rồi các bạn. Và cũng vô tình luôn là hôm nay á, là mình đi đến một cái nơi đó mà cách đây tầm để coi ta, cách đây tầm để mình đoán 50 năm các bạn. Thông cảm, mình đếm chậm não giờ đó phê phê rồi. Cách đây cũng tầm 50 năm các bạn, cái tên nó được sinh ra. Và sau đó tầm nhanh lắm các bạn, 21 năm thôi thì cái tên nó đã không còn nữa. Không còn đây nghĩa là nó không còn được sử dụng mới nha. Vẫn còn một số chỗ người ta vẫn để cái tên đó. Và điểm đến đầu tiên của mình hôm nay đó chính là cầu Gãy Sông Bé. Tại vì hôm nay tính ra là cũng cuối tháng 4 rồi, sắp tới ngày 30 tháng 4 rồi. Và đặc biệt là cái cây cầu Gãy Sông Bé này đó, nó bị gãy vào thời điểm 29 tháng 4 năm 1975 á. Các bạn thấy trùng hợp không? Và hôm nay cũng là 2026 rồi. Các bạn thấy 51 năm trôi qua rồi. Nhanh ghê. Đây là đường DT 741, cổng chào xã Phước Hòa nha các bạn. Hiện tại thì Phước Hòa cũng là thuộc thành phố Hồ Chí Minh đó các bạn ơi. Và lưu ý là tuyến đường bên này các bạn chỉ chạy được bên trong này thôi. Và cũng có luôn bản thông báo là sẽ kiểm tra tốc độ phương tiện á. Nên các bạn chạy tầm mình nghĩ 50 là ổn nhất rồi. Gần tới rồi các bạn ơi. Nhưng mà các bạn lưu ý là mình sẽ rẽ bên tay phải vô trước. Ở đây có cái con đường là đường cầu cũ á các bạn. Các bạn mà đi thẳng là sẽ ra cầu Phước Hòa luôn nha. Bên tay phải bên này nó sẽ có một cái bảng là khu di tích cầu Sông Bé. Thì các bạn rẽ vô là đường. Đây nè, đó các bạn thấy phía trước không? Có cái bảng đen á. Các bạn không thấy, các bạn chạy thẳng luôn là qua cầu phải vòng lại xa lắm. Tại vì mình mới vòng này rồi các bạn. Đây.
Di tích lịch sử cách mạng cầu Sông Bé nha. Ở đây đã được ghi nhận là di tích lịch sử. Đường vào các bạn thấy không? Đó, nhìn rất là chill, nhưng mà mình thấy nó hơi vắng vẻ các bạn. Xung quanh hai bên đường là hoa chuông vàng á, có khả năng hấp thụ khói bụi và thanh lọc không khí rất hiệu quả. Đây, thường các bạn có thể qua bên kia cũng được, nhưng mà mình thấy đi vô bên điểm này trước. Đó, các bạn thấy không? Nguyên một cây cầu phía trước luôn nè. Cây cầu này đã bị gãy và hầu như là chỉ có cái ở giữa cầu là vẫn còn vươn ra phía dòng sông sông Bé thôi các bạn. Thì hiện tại người ta có khóa lại á, không cho các bạn vào tham quan chơi hay là đi bộ vô được đâu nha. Bạn có thể đứng từ đây quan sát. Đó, thì cái cầu này mang đầy vẻ rêu phong của những năm 1900 hồi đó các bạn. Kể từ khi nó bị đánh gãy tới nay thì cũng đã hơn 50 mấy năm rồi. Nó vẫn như vậy á các bạn. Giống như là thời gian đang ngưng động lại giữa nơi này vậy đó. Bây giờ mình sẽ đi qua bên hướng bên kia để mình tham quan. Bây giờ mình sẽ đi qua cầu Phước Hòa các bạn, để đi qua bên kia của cầu gãy Sông Bé. Tại vì nó có hai khúc các bạn, khúc bên này và khúc bên kia nữa. Sau khi cây cầu Sông Bé này gãy xong á, thì ở đây người ta không còn đi bằng cầu Sông Bé mà người ta sẽ đi bằng cầu Phước Hòa này các bạn. Đường lên hơi khó nha, các bạn nhớ quan sát xe. Cây cầu Phước Hòa này thì nó cũng bắc ngang qua sông Bé, dòng sông sông Bé các bạn. Sông Bé này á, thì nghe kêu là bé thôi các bạn, nhưng mà chiều dài của nó tầm 350 km và dòng nước rất là chảy xiết luôn. Đó, bên kia là cây cầu gãy đó, cầu gãy sông Bé đó, các bạn thấy không? Đặc biệt là nếu mà các bạn đi vào tháng 1 và tháng 3 đó, thì những cái cây cao su nè, nó vào cái mùa lá vàng đẹp lắm các bạn, đổ được như là ở châu Âu gì đó, mình nghe đồn thôi nha, chứ mình cũng chưa có thấy nữa. Thì từ cái điểm cầu gãy bên kia qua cầu gãy bên này á, thì mình thấy nó không có xa lắm. Ủa mà sao bản đồ nó dẫn mình đi đâu vậy? Đây có bảng là đây, các bạn thấy không, có di tích lịch sử văn hóa luôn, thì hai bên đều có cái bảng di tích lịch sử hết. Đường vào bên này thì mình thấy nó rộng rãi hơn so với lại bên kia, có nhà dân sinh sống chứ không có vắng luôn nha. Ở phía trước mặt mình là cái đoạn còn lại của cầu gãy sông Bé bên này nè. Mình có nghe nói là bộ phim Tèo Em á các bạn, được quay phim á ngay cái cầu gãy nào, thì diễn viên Thái Hòa đó phóng từ bên cầu bay xe máy qua luôn á. Các bạn thấy ngầu không? Mà không biết có nên nói các bạn biết không, chứ thực tế là mình chưa có coi phim đó các bạn. Chỉ tới đây check in thôi à. Người ta cấm ô tô và xe máy chạy lên cầu thì mình nghĩ là đi bộ được. Đây mình sẽ dẫn các bạn lên tham quan cầu gãy sông Bé nha. Đây, mình đang đi giữa cây cầu lịch sử được đánh gãy vào ngày 29 tháng 4 năm 1975 đó các bạn. Các bạn cũng thấy hai bên sông rất là đẹp. Đó, nước của dòng sông sông Bé đang chảy nè các bạn. Nó rất là yên bình thơ mộng, nhưng mà đôi khi cũng rất là xoáy dữ lắm các bạn. Còn phía xa xa là các bạn thấy một cánh rừng bạt ngàn luôn. Còn bên này các bạn sẽ thấy được cầu Phước Hòa hồi nãy mình đi ngang qua đó.
Đó, còn bên kia là cây cầu gãy mé bên hồi nãy. Các bạn thấy di tích cầu gãy Sông Bé này có đặc biệt không? Các bạn nào muốn ghé qua để thăm không? Hoặc là có bạn nào đang xem video này nè, mà nhà gần khu này, ban đêm á, mình thấy có trang trí đèn đó các bạn. Đó, các bạn thấy không, người ta có lắp đèn sẵn nè, đèn led. Ban đêm sẽ lên đèn, chắc cũng đẹp lắm các bạn. Bên đây cũng có dịch vụ cà phê rồi này nọ nè. Ở đây có bạn xếp hạng di tích cấp thành phố luôn á các bạn. Đây là dọc đường này á, có rừng cây cao su đẹp lắm các bạn. Đó, không khí cũng rất là mát mẻ, trong lành luôn. Còn đang trên đường đi qua điểm đến tiếp theo á. Đó các bạn thấy không? Hồi xưa ở khu này nè, thì nó chính là sản xuất cao su. Thì từ cái cây tàu Sông Bé cũ á các bạn, tàu gãy Sông Bé đó, người ta vận chuyển cao su từ mấy tỉnh lân cận này nè về Sài Gòn. Có thể nói là cái cầu hồi nãy là chính là cái tuyến đường huyết mạch chính nối liền với lại các tỉnh Tây Nguyên nữa các bạn. Và đây chính là giống như là một trái tim của miền Đông vậy đó, với đất đỏ ba san và những rừng cao su bạc ngàn. Gió lắm các bạn, giờ nắng cũng lên là 30 độ rồi, 9 giờ kém nha. Thì trên đường đi mình tìm kiếm có một cái thiền viện Trúc Lâm đó các bạn. Chỗ này nó cũng rất là mát mẻ và cảm giác rất là thư thái nha. Ví dụ các bạn đi dọc đường mà các bạn thấy có mệt đó thì có thể ghé đây tham quan nghỉ ngơi chút xíu cũng được. Công viên này rất là rộng lớn nha các bạn. Các bạn thấy từ xa vào là thấy xung quanh đó cây cối mọc và thoáng mát lắm các bạn. Thiền viện Thanh Nguyên. Chắc mình quay xe ra nha, không có làm phiền mấy thầy đang tu tập. Với lại ở đây có cát sỏi mịn á, các bạn chạy cẩn thận. Ra khỏi thiền viện á, thì mình sẽ đi tiếp đường DH502 nha. Tầm 18 km nữa là mình sẽ tới điểm tiếp theo á. Hôm nay trời hơi âm u tí các bạn. Bạn thấy trời không có trong xanh mà cũng không có mây không, có vài ba đốm mà. Đây là cầu Tam Lập. Đây là khu vực Bắc Tân Nguyên đó các bạn. Mình đang hướng thẳng vào trong khu vực này để đi tới đập Đá Bàn. Đây là một trong những công trình thủy lợi ở phía Bắc Tân Nguyên các bạn, cung cấp nước tưới tiêu cho Bắc Tân Nguyên. Đường vào nhìn cũng vắng vẻ và cũng chill lắm các bạn. Có mấy cây hoa giấy màu tím nè. Không khí trong lành. Tầm mình thấy bây giờ nắng lên là tầm 31 độ. Ui, con bướm nó bay vô mà cái nón mình đừng hên, nó mém qua một bên rồi. Công trình này thì mình nhớ là nó có tầm khoảng 120 nha, 120 diện tích nước các bạn đó. Mà đây nó tạo ra một cái vùng xanh mát. Xung quanh đây là cây cao su nè, rồi rừng cây, tạo ra một cái hệ sinh thái rất là tốt các bạn. Đây có nhà dân sinh sống cũng nhiều nữa các bạn. Đó, phía trước mặt các bạn là hồ Đá Bàn. Mình sẽ đi qua cái cầu bé bé này nè. Ui. Đó, các bạn thấy nước trong xanh không? Thì ngay hồ này có một cái đập luôn các bạn, nó cũng tên gọi là đập Đá Bàn. Các bạn có thể ghé qua tham quan check in này nọ, tại vì cũng tiện đường mà, đúng không các bạn? Đó,
Nhưng mà ở đây có cho xe vô không ta, hay là bị cấm giống như mấy chỗ khác? Đây là đập đá bàn nha, mình đi qua cái đập xong mình sẽ kiếm chỗ vô hồ chơi có không ta. Đó, các bạn thấy đẹp không? Mặc dù chỉ là một cái hồ không có lớn lắm, nhưng các bạn thấy ở xung quanh rất là xanh tươi. Mặt nước hồ cũng trong vắt luôn các bạn. Nói vậy thôi chứ mình đâu có thấy được gì dưới đâu. Cái ý mình là trong xanh đó các bạn. Đó, đây là đập đá bàn nha. Các bạn có thể gõ Google Maps và các bạn có thể tìm ra điểm check-in. Có bạn nào đi qua bên đây chưa? Để lại comment bình luận bên dưới nha các bạn. Thì khu vực cấm không phận sự cấm vào nè. Đây là cái chỗ chắc điều tiết nước đó các bạn. Ở phía xa xa là có mấy cái hướng đi xuống các bạn. Ở đây cắm trại camping nè. Mình nhớ nha, khu này cũng có nhiều cái đặc sắc lắm. Tí nữa mình kể cho các bạn biết. Qua khu này cũng được nè các bạn. Đó. Các bạn có thể xuống đó camping nè. Các bạn thích câu cá thì có thể xuống đây câu cá, mang cần câu theo. Đó, nhưng mà như mình thấy chỉ có đi bộ xuống hay sao, để đường xuống xe máy có không ta? Cao quá các bạn, xe thì chắc chưa có xuống được. Ồ, ve kêu á, nghe ve kêu là biết sắp tới mùa hè à các bạn ơi. Mình chỉ nhớ cái mùa hè là cái mùa tháng 5 tháng 6 mà hoa phượng rực đỏ thôi. Ở đây cũng chưa xuống được. Đây chắc xuống được nhưng mà không biết có lên được không các bạn. Đây là đường để xuống nè. Thì mình xuống tham quan cho các bạn xem nha. Các bạn có thể ghé đây, xuống đây. Ồ, người ta nói là đây là khu vực cấm. Cái này không cho cắm trại nha các bạn. Mình giới thiệu nhầm rồi đó các bạn, đừng qua đây cắm trại, người ta cấm á. Đây là không được cắm trại đâu, tại vì mình nghĩ là đó, ở đây của ủy ban xã người ta thông báo luôn đó các bạn. Cho nên là các bạn ghé qua tham quan chơi thì thôi, chứ cắm trại thì mình cũng không biết, chắc qua khu khác nha. Đó. Công nhận hồ chỉ có 100 ha thôi mà rộng. Đó, các bạn thấy sao? Đó, ở đây nước nó ra tới gần ngay mép bên phía bờ này luôn nè các bạn. Đây là hồ đá bàn đó. Có bạn nào ghé qua đây tham quan check-in chưa? Hãy để lại bình luận bên dưới nha. Mình thấy đây cũng đẹp lắm các bạn, ghé qua chơi check-in rồi. Đây người ta không cho cắm trại thì sao ta? Chắc đi thuê mấy khu vực khác nè. Đó, cái chỗ hồi nãy là cái cầu bé bé nãy mình đi qua đó các bạn. Đây không cho cắm trại nha các bạn. Xanh tươi mơn mởn lắm các bạn. Rồi chắc mình đi qua điểm tiếp theo nha. Mình còn tới mấy điểm nữa lận các bạn. Thường là đi khu vực nào đó mình sẽ tìm coi có cái gì hay, có cái gì đi được để mình thấy. Với lại sẵn bật mí cho các bạn luôn đó là đợt này là mình đi ngắn tầm 180-200 km thôi các bạn. Chủ yếu là cũng sắp tới dịp lễ 30 tháng 4 rồi, cho nên là mình cũng đi thăm mấy cái sự kiện. Ở đây không cho quẹo qua, mình nhầm xuống. Mình đi tham quan những cái nơi di tích lịch sử, những cái gì đó kỷ niệm về những cái ngày 29-30 tháng 4 đó các bạn. Ở đây cũng có cà phê hồ đá bàn nè, các bạn có thể ghé đi cà phê tham quan. Chỗ này cũng chill lắm nha các bạn. Nếu mà các bạn thích quay phim, đây chắc mình làm cái máy quay cho nó đẹp các bạn. Các bạn lưu ý giúp mình đó là mùa đi tham quan cái đập đá bàn này á, chính là mùa khô, là mùa lý tưởng nhất nha. Nó từ tháng 12 cho đến tháng 4 á. Các bạn có thể xuống dưới chơi tham quan này nọ. Và mình nghĩ là chắc câu cá được á.
Đây là một số chỗ các bạn có thể ghé chơi câu cá. Từ đây thì các bạn có thể đi tham quan ở một cái khu vực nữa cũng rất là đặc biệt. Đó chính là cái chiến khu D nha. Đó thì chiến khu D thì nằm cách đây có tầm 2 km thôi à. Các bạn có thể ghé qua thăm thử xem như thế nào nha. Đặc biệt là ở đây chiến khu D là các bạn không cần phải mua vé vào cổng khi đi tham quan. Đây, di tích lịch sử chiến khu D. Mình sẽ rẽ trái bên này nha. Chính vì ở khu này được mở cửa miễn phí không có tốn vé đó, cho nên mình thấy rất nhiều đoàn thanh niên hay là các hội nhóm này nọ có thể vào đây sinh hoạt cắm trại chơi các bạn. Và đặc biệt là nó có một cái hồ nằm ngay dưới khúc này luôn, cho nên là không khí cũng khá trong lành mát mẻ và có đầy đủ nguyên một cái hệ sinh thái nước và cây cối các bạn. Tuy nhiên các bạn đi tới những khu này thì cũng lưu ý về vấn đề côn trùng chích nha. Nhớ xịt mấy cái chai thuốc chống côn trùng này nọ cho nó an toàn các bạn. Nó kêu mình quẹo trái vô đây nè, mà không sao, đi thẳng thử coi, vẫn có đường mà. Ở đây là chiến khu D các bạn, những cái ngôi nhà mái ngói đỏ, nhìn kiểu phong cách hồi xưa á. Ở đây vẫn còn một cái tượng đài thủ ghi công của các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh trong cái thời kháng chiến. Chiến khu D này được thành lập năm 1946, đã trải qua 2 cuộc kháng chiến lớn đó các bạn. Và nó cũng có thể coi là một cái căn cứ thép của miền Đông Nam Bộ. Rất là rộng lớn luôn các bạn. Các bạn có thể tham quan ở đây, và mình nhớ là có một cái nơi để các bạn tham quan về địa đạo á, để biết được là hồi xưa các cuộc kháng chiến thì các anh hùng chiến sĩ đã chiến đấu vất vả như thế nào dưới các địa đạo như vậy. Đây là phòng trưng bày nè, mà đóng cửa rồi. Ở đây thì có thể đi thẳng xuống được tới ngay gần cái hồ đá bàng hồi nãy á. Công nhận hồ chỉ có 100 ha thôi mà rộng. Mình thấy cái khu này hơi vắng vẻ. Các bạn cũng trang bị nước uống, đồ ăn, thức uống nha. Ở đây chắc cũng không ai bán buôn gì đâu. Như là thứ hai nữa là cũng bảo vệ bản thân an toàn một tí. Đó, bên kia là hồ này các bạn. Chắc nãy có cái chỗ nào mình đấy. Chỗ đó chắc bên kia. Nãy là cái chỗ mà mình ghé chạy vòng vòng ở dưới đó đó, chắc khu nãy đó. Ở đây có cái chỗ trồng cây luôn, cũng đẹp. Mình sẽ đi qua điểm tiếp theo nha các bạn. Giờ thì cũng mới 9 giờ 45 à. Sáng giờ mình đi 6 giờ mình đi 3 tiếng mấy, 4 tiếng rồi. Từ 100 hơn 100 cây số một tí xíu. Khu này khá vắng vẻ các bạn. Nhưng mà đường cái không khí trong lành lắm nha. Mình nghĩ nếu mà đi cắm trại đông người, một nhóm tầm 10 mấy, 20-30 người mình vẫn nghĩ ok. Mình sẽ tắt máy để một hồi gần tới á, mình sẽ bật cho các bạn. Là mật ong thì là 600.000, còn ổ này ngâm rượu thì tầm 200. Dắt ra tại chỗ luôn, Dạ. dắt ra luôn, 600 lít. Còn này 200 mấy, 300.000 cái gì. Nửa lít thôi, mua nửa lít thôi về xài cho ngon. Nhiều khi cần thiết lắm, bật dắt ra cho nửa lít cho, rồi mình dắt ra. Dắt ra là 600 một lít. Mua chừng nửa lít thôi, xài thử đi, hàng ngon lắm. đó, mật ong một miếng như vậy các bạn. Người ta thường mua về cái người ta ngâm rượu mật ong đó các bạn. Còn nguyên luôn nè. Ong cũng to lắm các bạn, không phải là ong nhỏ nhỏ, ong ruồi đâu nha. Này chắc để gần các bạn không thấy được rồi. Ngon chưa? Mặt này xịn, xài đã lắm. Để lâu không chị? Em để khoảng 10 năm. 10 năm luôn hả? Có bị đen không? Không, em xài mà ví dụ như em để trong ngăn mát rồi không bao giờ đem, mà để ở ngoài thì 5-10 năm thì nó đen thôi, chứ mà chỗ chắc gì mà em xài được 5-10 năm. Cái này em để từ 5 năm đổ lên kìa nó mới có cái loại tốt. Vậy hả?
Mình mua nửa lít mật ong các bạn, 300.000, mật ong rừng á. Mua ủng hộ các bạn, thấy mật ong cũng khá chất lượng và ok á các bạn. Thì giờ cứ về uống thử thôi. Tại vì thường á các bạn mua mật ong tầm 1 lít á, mật ong rừng người ta bán toàn 500-600 rồi, đôi khi là chưa hẳn là đúng là rừng nha các bạn. Rồi mình tiếp tục hành trình thôi. Còn tầm 20 km nữa mình sẽ tới điểm tiếp theo nha. Mình có test cái bộ nồi sau á, mình có nhờ làm lại tại vì thực tế là với một cái người mà hay đi những cái tour mình tour xa nè các bạn, mà có leo đèo mà có leo đồi vậy đó, thì mình nghĩ là nên tinh chỉnh lại cái bộ nồi một chút xíu. Thì này mình chia sẻ thêm theo quan điểm cá nhân của mình thôi nha, chứ mình thì bản thân mình vẫn thích xài zin hơn các bạn. Và mình đã xài zin tầm 24.000 km rồi từ lúc mua xe tới giờ đó. Thì mình thấy hiện tại cái phần zin đó nó chưa có đáp ứng được cái nhu cầu di chuyển của mình thôi, nên mình tinh chỉnh lại, nếu mà không được thì mình về zin. Đó, thì mình hy vọng là cái lần tinh chỉnh này nó ổn các bạn. Tại vì xe mình trước khi mà tinh chỉnh á, thì khi mà mình đề máy xong á, mình rồ ga lên á, thì cái mức mà xe mình nó chạy được là tầm 3.800 tới 4.000 vòng một phút á, thì cái xe mình bắt đầu nó mới có gia tốc và nó chạy. Còn sau khi mình tinh chỉnh xong á, thì tầm 3.300 cho tới 3.500 rồi các bạn, là nó mình lên ga là nó chạy rồi đó, có giống như là các bạn lít nó nhích cái là nó ăn liền. Còn hồi xưa thì bạn phải lên ga sâu hơn chút xíu. Thì cái này nó có cái ưu và cũng có nhược điểm các bạn. Ưu điểm là xe các bạn sẽ nhẹ, đi đường xa nó êm, nó mềm lắm khi mà để zin nha. Nhưng mà khi các bạn gặp những tình huống giống như là mấy cái video mình đi đồi Bắc Úp nè, hay là mình đi gần nhất là mình đi đồi này đồi nọ đó, thì giống như đi Masara đi đó, thì mình phải chạy, nói chung cũng hơi vất vả các bạn. Cho nên mình quyết định tinh chỉnh lại để cho nó phù hợp thôi, chứ đi zin vẫn ngon và tốt các bạn ơi. Nhưng mà có một cái vấn đề nữa là khi mà đi zin á, đi tầm 1-2 ngàn hay 3 ngàn vậy đó các bạn, tùy theo cái điều kiện mình chạy xe nha, là mình phải đi vệ sinh cái bộ nồi lại, rồi mình thấy nó cũng hơi bất tiện. Nếu mà không vệ sinh đó, thì cái nồi nó sẽ hơi chạy cái ga nó rần các bạn, khó chịu lắm. Mình thuộc dạng người khó tính các bạn. Thì chỉnh qua bộ nồi mới này thì mình phải đã test thử trước khi mình đi một chuyến xa, cái lỡ có gì ở dọc đường xa ai cứu mình các bạn ơi. Cho nên ít nhiều gì mình cũng phải đi test thử trước rồi mình mới chạy một chuyến xa. Thì hôm nay đi có tầm 180 rồi, không có nhiều. Thì sáng giờ đi tầm 120, 130 mình thấy êm các bạn, cũng vẫn ổn trong cái nhu cầu cũng như khả năng của mình. Mặc dù các bạn thấy nó chỉ gọi là sao ta, nó chỉ gọi là tăng tầm 300 cho tới 500 vòng một phút thôi nha, thì đâu đó tầm 10 tới 15%. Tuy nhiên các bạn đi đường đèo, đường này nọ nó có lợi lắm, nhất là các bạn đi cát giống như mình hay vô cát á, mình nhích ga lên nó chưa có ăn, phải nhích ga sâu vô thì cái nồi nó xoay nhiều, và khi nó xoay nhiều nó sẽ dẫn tới nó ra cái bụi nồi, rồi nó mòn cái chuông đó các bạn, chạy nó hay chật chật khó chịu lắm. Cho nên tinh chỉnh này là mình thấy cần thiết cho bản thân mình thôi, chứ mình không phải là làm để khuyến khích các bạn đi làm nồi, độ thêm nồi, mà là nhu cầu thôi các bạn. Nếu mình thích zin mà cứ mua zin gắn ở nhà, mình vẫn còn một cái bộ ba kèn với lại chuông zin của xe luôn á, mình đặt về sẵn rồi. Khi nào mà chạy tầm 10.000 đến 15.000 nó mòn là mình lắp vô mình thay thôi. Thì đâu đó mình thấy đi cỡ đó cũng được, nhưng mà nếu mà bộ nồi nội độ này đi từ 6 tới 8.000 mà nó vẫn ok, không cần vệ sinh hoặc là vệ sinh nhẹ đó, mình cũng thích nha các bạn. Cái này là cầu Bạch Đằng á các bạn, nó bắc ngang qua sông Đồng Nai. Cầu này cũng nhỏ thôi à, chỉ có 2 làn xe. Ở đây không khí giống như mấy khu vùng quê vậy đó các bạn, nó cũng yên bình. Còn cả tiếng ve kêu nữa, tiếng ve kêu gọi hè. Nếu mà còn đi học đó các bạn, thì cái mùa này là cái mùa mà các bạn học sinh rất là hạnh phúc nha. Mình nói là hồi xưa thôi nha, mình không nói bây giờ đâu. Bây giờ thì mình thấy hầu như là không có nghỉ hè. Các bạn đồng ý không? Hồi xưa cái thời mà mình đi học là
tới mùa hè là nghỉ ở nhà đúng 2-3 tháng luôn á các bạn. Làm gì có chuyện mà học này học nọ gì đâu. Cái này là thôn mới Bạch Đằng nè. Đó, mình nghe quay lại câu chuyện hè đó, các bạn nhớ không? Hồi xưa những năm mà lúc mình đi học á, hè là nghỉ hè thôi, đâu có học hè có gì đâu. Đường không khí mát mẻ trong lành lắm các bạn ơi. Nếu như các bạn mà đi mấy cái khu khác mà các bạn chán rồi đó, giống như là Đà Lạt hay là đi mấy cái khu miền núi gì đó, các bạn xuống đồng bằng khu này nè, đó các bạn thấy không, cũng đẹp mà bát ngát luôn, không khí trong lành mát mẻ. Đây là xã Tân Nguyên đó các bạn, có này có nọ mình đi cho nó biết đây biết đó. Chứ thật sự nếu mà chỉ làm những cái video đi chuyên về vùng biển, đi về đồi núi không á, thì thiếu những cái khu vực như vậy mình thấy nó cũng tiếc các bạn. Nó không có lột tả được hết cái vẻ đẹp của Việt Nam mình, các bạn thấy đúng không? Cho nên nó theo người ta quay đâu quay, làm gì làm, thì mình cứ lên kế hoạch mình đi quay những cái địa điểm nào mình thấy nó phù hợp với lịch trình của mình nè. Giống như mặc dù mình biết luôn là video đi Tây Ninh của mình á xem ít lắm, nhưng mà mình cũng đi quay thôi các bạn. Đâu thể nào mà đi quay video chỉ vì cái khu đó mà nổi tiếng hot trend được nhiều người coi đâu. Mình muốn phong cảnh Việt Nam, những cái nơi này nơi nọ của mình được lưu trữ lại, được quay với chất lượng cao, 4K rõ nét luôn nè. Các bạn thích không? Nếu mà các bạn thích thì hãy để lại bình luận của mình bên dưới xem các bạn thích cái địa điểm gì ở đây. Nãy giờ mình đi mấy chỗ rồi đó, hay là các bạn có thể góp ý thêm cho mình là những địa điểm nào cần đi ở khu vực này, mình sẽ đi tập 2, tập 3. Rồi là các bạn nào khu vực sinh sống ở khu này nè, các bạn cho mình thêm những cái thông tin thú vị nào đó mà mình chưa có đề cập tới đó, để chia sẻ cùng độc giả khắp nơi trên thế giới có thể xem thông qua video này, biết thêm, có nhiều kiến thức, nhiều trải nghiệm các bạn. Cảm ơn các bạn rất nhiều nha. Bây giờ mình đi thêm tầm 10 km nữa, đây cũng có cánh đồng lúa nè các bạn, xanh mơn mởn luôn, nhìn thích lắm các bạn. Không phải cứ đi vô cánh đồng ăn nhất là sẽ có lúa, hoặc là không phải cứ đi qua bên hướng này hướng nọ là coi. Hôm bữa mình đi bên Tây Ninh á, cũng có cánh đồng lúa ở dưới cầu Gò Ngải á các bạn, có tới 3 khu vực có lúa luôn nè. Và thật ra đi trên đường mình á, thì Việt Nam mình vẫn là nơi trồng lúa cũng nhiều các bạn, đẹp các bạn. Ở phía trước không biết có cầu gì bắc qua sông Đồng Nai luôn nè. Thật ra giữa sông Bé và sông Đồng Nai các bạn, thì sông Bé nó có tầm 350 km nha. Còn sông Đồng Nai mình là có tầm 500 km. Và sông Đồng Nai là hoàn toàn nằm nội địa trong thành phố Hồ Chí Minh, trong Việt Nam mình đó. Đây cũng là cầu Bạch Đằng. Ủa sao nãy mình qua cầu Bạch Đằng rồi mà qua hai cầu. Đây, các bạn thấy đẹp không? Nước non xanh biếc. Cầu này đẹp hơn cây cầu Bạch Đằng hồi nãy, cái chiều dài nó rộng hơn chút xíu. Ở dưới có một ngôi chùa đẹp các bạn ha. Nước nó yên ả lắm. Sông Đồng Nai thì nước yên ả hơn so với lại sông Bé các bạn. Thì mình nói tới sông Đồng Nai hồi nãy á, là nằm hoàn toàn trong địa phận Việt Nam mình. Thì có rất nhiều cây cầu nổi tiếng cũng bắt ngang qua sông Đồng Nai á. Chút nữa mình sẽ ghé một cây cầu cũng đi ngang qua sông Đồng Nai cho các bạn nha. Còn bây giờ mình sẽ rẽ phải qua DT 768, là đi 768. Nó còn đây là đang Hương Lộ 7 nè. Tính ra cũng lâu lắm rồi đó, mình mới đi một con đường có tên Hương Lộ 7. Hồi xưa mình nhớ mình đi đường Bà Hôm á, là nó là tỉnh lộ 10 hay Hương Lộ 10 quên rồi ta. Lâu lắm mà không đi các bạn, quên hết trơn đường luôn à. Mình rẽ trái cho đây nha. Mình đi thăm Văn Miếu Trấn Biên các bạn. Các bạn thấy đặc biệt không? Từ cổng vào đã thấy có những cái cây cột cổng chào, có chạm trổ tinh hoa. Đó. Đây là chùa Long Sơn Thạch Động. Mình đi vô thêm tầm 600 m nữa là mình tới rồi. Các bạn nào đi qua bên Văn Miếu này tham quan chưa? Mình là lần đầu tiên luôn á.
Văn miếu Trấn Biên này nè các bạn, nó là một trong những cái văn miếu đầu tiên ở miền Nam mình á, xây dựng vào năm 1715 nha. Đây các bạn thấy không? Điểm đặc trưng của văn miếu này á, là có những cái hàng ngói lưu ly màu xanh nha các bạn, xanh ngọc. Nó khác với lại cái ngói đỏ ở miền Bắc á. Ngôi miếu này đã từng bị phá hủy vào năm 1861 nha. Và sau đó được phục dựng lại hoàn toàn vào năm 1998 á các bạn. Nó cổng vô chắc bên đây nè. Nhưng mà giờ không biết có cho vô tham quan không. Ở đây nó có cái hồ Tịnh Quang nè, ở giữa ngay cái văn miếu luôn các bạn. Để xe ở đây tạm được hả? Này ghi tên người ta, nhà đề danh. Ở đây có hồ Tịnh Quang nè các bạn. Mà cái lòng hồ đó. Đây người ta cảnh báo hồ sâu á. Ở đây mát mẻ trong lành lắm các bạn. Nãy mình có nói là cái miếu này, miếu Văn Trác này nè, được xây dựng vào năm 1715. Tới nay là bạn thấy đó cũng 400 năm. 7.800, 9.000, 300 năm các bạn, xin lỗi. Vẫn còn ngắn là tính chán các bạn. Nếu như mình nhớ không lầm thì đây là Khuê Văn Trác nè, đúng không các bạn? Lần đầu mình tới đó mình cũng ngu ngơ lắm các bạn. Mình sẽ đi lên cái Khuê Văn Trác này nha các bạn. Cái này có 2 lầu 3 lầu các bạn, đi cũng lẹ lắm, có chút xíu là tới rồi. Ở đây các bạn có thể thấy được toàn cảnh luôn nè. Đó, ở đây là mình nhìn xuống hồ, phía xa xa là các bạn thấy cái chánh điện á. Xung quanh đây chỉ có vắng vẻ đơn giản như vậy thôi các bạn. Thì mình tham quan xong rồi các bạn, bây giờ mình xuống cái Khuê Văn Trác này thôi. Đi xuống đây đường cũ các bạn. Nóng quá các bạn. Đứng ở trên mát lắm mà ở đây nóng lắm các bạn. Còn đây là lối đi ra nè, và đây là nhà vệ sinh nè các bạn. Chút nữa mình sẽ quá cảnh ở đây nha. Rửa mặt tí cho nó mát các bạn, đừng nghĩ gì nhiều. Cho sủa hồ các bạn, hồ Tịnh Quang. Nước hồ ở đây rất là trong xanh các bạn. Nhìn thích lắm các bạn. Hoa sứ nè các bạn. Đây vắng lắm các bạn, anh thấy có người đi tham quan, hoặc là do thời điểm mình đi là không có ai. Phía trước là nơi thờ tự của Khổng Tử đó các bạn. Ở bên trái có cột là bất học bất tri lý, có nghĩa là không học thì không biết đạo lý. Bên phải là học nhi thời tập chi. Đây là công trình lớn nhất, được xây dựng theo kiểu nhà ba gian hai trái. Vô đây các bạn nhớ cởi giày dép ra nha. Gian giữa là thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh, gian trái là thờ các danh nhân văn hóa tiêu biểu của Việt Nam như Chu Văn An, Nguyễn Trãi. Gian phải còn lại thờ các danh nhân gắn liền với vùng đất phương Nam như Nguyễn Hữu Cảnh, Võ Trường Toản, Trịnh Hoài Đức. Như ở đây là tham quan xong rồi đấy các bạn. Giờ chắc mình đi ra ngoài xe cái mình đi về thôi. Giờ này cũng trưa rồi. Hồi nãy trong điện đó là người ta nói là không cho quay phim chụp hình các bạn. Mình sẽ đi về hướng này. Hồi nãy mình chưa đi qua hướng này. Coi như là hết buổi sáng ngày hôm nay. Mình đi dạo một vòng tỉnh Sông Bé hồi xưa. Hy vọng là những thước phim này mang tới cho các bạn những cảm xúc, những cái địa điểm mà các bạn ít khi nào nghĩ tới là mình sẽ đi tham quan thử. Don't stop. Mình đi hút rồi các bạn ơi.